Tháng 4 năm 1288, dưới bầu trời âm u của sông Bạch Đằng, hàng trăm chiến thuyền Nguyên Mông như những con quái thú sắt thép đang ầm ầm tiến vào cửa sông. Đội quân từng làm rung chuyển cả châu Á, từng chinh phạt từ phương Bắc đến tận trời Tây, nay tràn đến Đại Việt với khí thế ngút trời. Nhưng họ không hề biết rằng, từng con sóng, từng cột gỗ ngầm dưới đáy sông đã biến Bạch Đằng thành một cái bẫy tử thần. Chỉ trong vài giờ ngắn ngủi, cả đội thủy quân hùng mạnh ấy chìm trong biển lửa và máu. Và từ lòng sông Bạch Đằng, một tiên anh hùng ca đã vang lên, khắc ghi chiến công lẫy lừng của dân tộc Việt Nam. Sau 2 lần xâm lược thất bại vào năm 1258 và năm 1285, không cam phục, nhà Nguyên tiếp tục dã tâm mang đại quân tràn vào Đại Việt, chuẩn bị xâm chiếm lần thứ 3. Quân địch hùng hậu, tự tin sẽ khuất phục một đất nước Việt nhỏ bé. Vào năm 1287, nhà Nguyên mở đầu cuộc xâm lược Đại Việt lần thứ 3. Với tướng Ô Mã Nhi và Phàn Tập làm tham chi chính sự, chỉ huy mấy chục vạn quân cùng hàng trăm tàu thuyền ồ ạt tiến vào Đại Việt. Bấy giờ Đại Việt thời nhà Trần đang thịnh vượng, nhưng lại liên tục phải chống quân Nguyên xâm lược. Quốc công Tiết Chế, Trần Hưng Đạo, vị tướng tài ba, hiểu rằng đánh trực diện chỉ là tự sát, quyết định rút lui nhường thành Thăng Long cho địch. Thực hiện kế sách vườn không nhà chống mặt ngoài cho địch tự cao, chủ quan rồi đợi thời cơ tấn công bất ngờ. Bên trong cho dịch tiêu hao lương thực, vây hãm quân địch trong thành Thăng Long. Với kế hoạch từ trước, quân Nguyên Mông dễ dàng ồ ạt chiếm được kinh thành Thăng Long không một bóng người. Ô Mã Nhi, tự cao tự đại cho rằng quân Đại Việt khiếp sợ nên đầu hàng bỏ chạy, ra lệnh cho quân mở tiệc mừng trong thành, chờ quân tiếp viện lương thực của tướng Trương Văn Hổ vào mở đại tiệc ăn mừng. Tháng 12 năm 1287, thủy quân Đại Việt do Phó tướng Nhân Huệ Vương Trần Khánh Dư chỉ huy đã đánh tan nát đoàn tiền lương của Trương Văn Hổ trong trận Vân Đồn. Nguyên sử ghi rằng, trận này quân địch mất 11 chiếc thuyền, lương mất hơn 14.300 thạch, nhưng theo sách An Nam Chí Lược thì Trương Văn Hổ chỉ chạy thoát trên một chiếc thuyền. Chiến thắng Vân Đồn có một ý nghĩa rất lớn đối với toàn bộ cuộc kháng chiến lần thứ 3 của quân dân ta. Thiếu lương thực, quân địch lâm vào tình thế khó khăn. Lúc này bắt đầu bước vào mùa hè, thời tiết nóng nực khiến quân Nguyên khổ sở. Sau khi nghe tin quân tiếp viện bị phục kích thảm hại, với việc chiếm thành trống vắng, quân Nguyên hoảng loạn do thiếu lương thực. Trước tình hình bất lợi, quân Nguyên định tổ chức rút về Trung Quốc theo nhiều hướng khác nhau. Tháng 4 năm 1288, cánh quân Mông Cổ rút bằng đường thủy đi tới Động Trúc, nay thuộc Thủy Nguyên, Hải Phòng. Tại đây họ bị quân nhà Trần chặn đánh, nhưng tướng Nguyên là Lưu Khuê chỉ huy quân đánh lui quân nhà Trần và chiếm được 20 thuyền chiến. Ngày 9 tháng 4 năm 1288, Ô Mã Nhi không cho quân rút về bằng đường biển mà đi theo sông Bạch Đằng. Vì tính rằng đường biển đã bị thủy quân nhà Trần vây chặt thì phòng bị đường sông có thể sơ hở. Hơn nữa sông Bạch Đằng nối liền với nội địa Trung Quốc bằng thủy lộ, thuận lợi cho việc rút lui. Sau khi biết tin quân địch rút lui theo đường sông Bạch Đằng, Quốc công Tiết Chế, Trần Hưng Đạo đã quyết định đánh một trận lớn chống quân Mông Cổ xâm lược đi vào Đại Việt thông qua sông Bạch Đằng. Trần Hưng Đạo đã nghiên cứu kỹ lưỡng quy luật thủy triều của con sông này để vạch ra thế trận cọc để mai phục quân Mông Nguyên.
Trước lực lượng hùng mạnh của quân xâm lược, Trần Hưng Đạo đã kêu gọi, xốc lại tinh thần cho các binh sĩ đứng lên chống giặc ngoại xâm. Ông cho binh sĩ lên rừng đốn hàng ngàn cây đục ngọn đầu làm cọc. Khi thủy triều rút, ông cho binh sĩ đóng hàng vạn cọc mũi nhọn xuống sông, tạo thành trận cọc mai phục trên sông. Khi Ô Mã Nhi dẫn đoàn thuyền tiến vào sông Bạch Đằng nhân lúc nước lớn, thủy quân nhà Trần tràn ra giao chiến, rồi giả thua chạy vào sâu bên trong. Ô Mã Nhi trúng kế kích tướng nên thúc quân ra nghênh chiến, các tướng phản tham chính, Hoạch Phong cũng ra tiếp ứng. Khi thuyền quân Nguyên đã vào sâu bên trong sông Bạch Đằng, tướng Nguyễn Khoái dẫn các quân Thánh Dực ra khiêu chiến và nhử quân Nguyên tiến sâu vào khúc sông đã đóng cọc, trong khi quân Trần đợi cho thủy triều xuống mới quay thuyền lại và đánh thẳng vào đội hình địch. Thời điểm thủy triều xuống, toàn bộ cạm bẫy được bật mí, thuyền Nguyên mắc cọc, di chuyển khó khăn, hoảng loạn, và lúc này, quân Việt từ bờ lao ra, bao vây, tấn công quyết liệt. Trận Bạch Đằng kéo dài nhiều giờ, nhưng kết quả cực kỳ nhanh chóng, hàng trăm chiến thuyền Nguyên mắc cọc, bị phá hoại. Quân Nguyên hoảng loạn, mất phương hướng. Quân Việt tấn công từ hai bờ, bắt sống nhiều tướng, tiêu diệt binh lính. Quân nhà Trần đại thắng, thu giữ hơn 400 chiến thuyền, bắt sống tướng Ô Mã Nhi. Chỉ trong vài giờ, một đội quân tưởng chừng bất khả chiến bại đã tan nát giữa dòng sông. Điều đáng để là, trận chiến này không chỉ là chiến thắng về quân sự mà còn là bài học chiến lược, dùng mưu trí, lợi dụng địa hình và biết tính toán thời gian. Trận Bạch Đằng năm 1288 kết thúc với chiến thắng vang dội cho nhà Trần. Quân Nguyên phải rút lui hoàn toàn, Đại Việt giữ vững chủ quyền. Trần Hưng Đạo trở thành huyền thoại, được ca ngợi là bậc thầy chiến lược sống trong lòng dân tộc. Chiến thắng này chứng minh, không cần đông, chỉ cần mưu trí và kiên trì, bạn vẫn có thể đánh bại kẻ hùng mạnh nhất. Ngày nay bãi cọc vẫn còn đó như một minh chứng, một sự khẳng định đanh thép về tinh thần bất khuất trong sự nghiệp chống giặc xâm lược của Đại Việt ta. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng mình trong hành trình ngược dòng lịch sử, để sống lại những phút giây hào hùng của trận đánh sông Bạch Đằng, biểu tượng bất diệt của tinh thần quật cường dân tộc Việt Nam. Nếu thấy video này hay và ý nghĩa, đừng quên ấn like, chia sẻ cho bạn bè và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những câu chuyện lịch sử hấp dẫn tiếp theo. Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Theo bạn, đâu là chi tiết gây ấn tượng mạnh nhất về trận đánh sông Bạch Đằng? Một lần nữa xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.